Phù hợp với văn hóa, tác phong làm việc ở nước ngoài, nhiều người đi xuất khẩu lao động Nhật Bản, Hàn Quốc trở về thường được các doanh nghiệp săn đón. Ứng cái là tuyển thôi, không cần phải thử thách nhiều. Vào làm chính thì từ 12 triệu khởi điểm, nhưng công ty lớn thì có thể là từ 12 đến 15 triệu. Ví dụ họ đi xuất khẩu lao động về mà họ có vốn từ tốt, kinh nghiệm của họ tốt thì họ sẽ làm một là vị trí tổ trưởng, hai là vị trí quản lý sản xuất. Tuy nhiên, không dễ để giữ chân được những lao động này. Giữa năm nay thì công ty cũng tuyển được 5 người vào làm rồi đấy, nhưng mà sau 1 tháng thì là họ cũng nghỉ hết. Là bạn làm 1 ngày ở Nhật là bằng 3 ngày ở Việt Nam. Thì mình thấy là những anh chị đồng nghiệp của mình cũng đi Nhật về, cũng làm ở đây 5-7 năm rồi. Nhưng mà chưa có ai có nhà, chưa có ai có xe cả. Thì mình thấy rằng là tương lai nó khá là mờ mịt. Quý vị đang nghe VN Express hôm nay. Sau 8 năm lăn lộn ở Nhật Bản với vốn tiếng Nhật ở mức có thể giao tiếp lưu loát, Vũ Mạnh Sơn, 35 tuổi quyết định trở về nước để ổn định cuộc sống. Sơn được một doanh nghiệp Nhật Bản tại thành phố Hồ Chí Minh tuyển dụng vào vị trí quản lý sản xuất. Mức lương cứng khởi điểm là 12 triệu đồng, gấp đôi so với công nhân. Tuy nhiên, mức này vẫn quá thấp so với thu nhập anh từng có ở Nhật. Anh quyết định nghỉ ngang. Lương cao hơn nó nằm ở những công ty rất là lớn, mà những công ty rất là lớn đấy họ thiếu cái cấp độ quản lý và cái mức lương đấy á, thì đòi hỏi phải có bằng kỹ sư, phải có kiến thức, kinh nghiệm cũng như là kỹ năng nhiều hơn so với lại những người là đi xuất khẩu lao động về thuần túy. Vì là xuất khẩu lao động về thì chủ yếu là những người giống như anh thôi, tức là họ là lao động phổ thông ở nước ngoài, nhưng mà do họ đã làm việc lâu năm ở nước ngoài, thế nên là maybe có thể update họ từ mức công nhân ở bên Nhật thì về đây có thể lên làm quản lý kiểu vậy á. Thì họ nhận vào làm với một mức lương thấp hơn thôi. Cái mức chênh lệch thu nhập nó quá cao. Thế như bên kia có thể thu nhập lên tận là 30 đến 40 triệu cùng là công việc đấy, nhưng mà về thì chỉ còn là 15 triệu. Tất nhiên là lương cao hơn công nhân thì áp lực hơn rồi. Thành ra mình bị cồng kềnh quá. Với lại bộ máy tổ chức ở những công ty ở Việt Nam chính của người Nhật luôn thì họ cũng khá là cồng kềnh hơn so với lại ở bên nước sở tại của họ. Đơn giản là khi mình vào một công ty thì mình phải biết được là công ty đấy nó có giúp cho mình thăng tiến trong công việc, mình có thể mua được nhà, mua được xe hơn không, đúng không? Thì mình thấy là những anh chị đồng nghiệp của mình cũng đi Nhật về, cũng làm ở đây 5-7 năm rồi, nhưng mà chưa có ai có nhà, chưa có ai có xe cả. Thì mình thấy rằng là tương lai nó khá là mờ mịt. Anh đã quyết tâm về để anh làm cái gì đấy làm giàu hơn nữa thì mình bỏ qua luôn, mình đi tìm việc khác thôi. Thu nhập thấp hơn mong muốn, song quy trình công việc lại không bài bản bằng các công ty Nhật. Sơn quyết định bỏ hẳn chuyên môn để sang làm sale bất động sản. Cũng trở về Việt Nam sau 3 năm đi xuất khẩu lao động ở Nhật Bản, Lê Văn Khiêm, 30 tuổi vật lộn với đủ nghề. Lúc đầu thời điểm về Việt Nam thì cũng xác định ở Việt Nam thì mình đi 3 năm ở Nhật cũng đâu có về Việt Nam đâu, xong rồi cũng làm đủ thứ nghề hết, từ lái taxi nè, xong rồi mở hàng quán kinh doanh nè, cũng về bên tiệm kinh doanh của dì á, thì mình mới làm thợ bài cũng 1 năm, xong rồi nói chung trải qua nhiều nghề, thấy dịch Covid ập đến, xong rồi mình thấy tương lai nó cũng mông lung quá, lại mức lương vậy sao mà đủ sống. Thời điểm đó, Khiêm cũng được mời gọi vào các công ty tư vấn xuất khẩu lao động, công ty tư vấn du học và những doanh nghiệp Nhật Bản với mức lương cao hơn so với lao động phổ thông. Nhưng kỳ vọng cao sau khi trở về, Khiêm quyết định từ chối. Thời điểm đó thì cái bằng N3 và N2 á, bằng tiếng Nhật á, thì người ta sẽ xin vô mấy công ty mà làm hồ sơ xuất khẩu lao động cho người ta đi ngoài á, vô đó làm công việc hành chính, nhưng mà mình không thích. Đi Nhật về có kinh nghiệm thì họ tuyển vô thì làm kiểu như là thông dịch nhẹ nhàng, hoặc là làm quản lý truyền trưởng á, làm ở mấy công ty Nhật, nhưng mà mình không có thích. Họ yêu cầu là nếu mà không có bằng đại học thì vô chỉ làm công nhân đứng máy thôi, y hệt như là bên Nhật luôn, nhưng mà bên Nhật mình nhận mức lương thì gấp mấy lần, 3-4 lần. Ở Việt Nam thì giỏi lắm là được 8 đến 10 triệu thôi, bất cập gì nên mình không làm. Sau 4 năm làm đủ nghề, Khiêm quyết định làm hồ sơ quay lại Nhật để học nghề và lấy bằng kỹ sư. Đưa người lao động ra nước ngoài làm việc là chiến lược phát triển của Việt Nam từ những năm 80 của thế kỷ 20 đến nay. Tính riêng trong 10 tháng đầu năm nay, cả nước đã đưa hơn 130.000 lao động đi làm việc nước ngoài, vượt so với mục tiêu đặt ra cho năm 2024 là đưa từ 125.000 lao động trở lên đi làm việc ở nước ngoài. Mục tiêu của chương trình đưa người lao động ra nước ngoài làm việc là giải quyết vấn đề an sinh, xã hội, giảm tỷ lệ thất nghiệp, xóa đói giảm nghèo. Bên cạnh đó còn là giải pháp để nâng cao trình độ, kỹ năng và tác phong làm việc của người lao động. Tuy nhiên, theo ông Phạm Anh Thắng, Phó Chánh Văn phòng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, sau thời gian người lao động đi làm việc ở nước ngoài đã tích lũy được đáng kể của cải, vật chất, kinh nghiệm, tác phong làm việc,
nhưng việc hỗ trợ khai thác phát huy nguồn lực này sau khi trở về vẫn chưa hiệu quả. Theo báo cáo nghiên cứu tổng thể thực trạng phát triển nguồn nhân lực công nghiệp Việt Nam vừa được Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản công bố, so với các nước trong khu vực, tỷ lệ thực tập sinh Việt Nam về nước tìm được việc làm thấp nhất, chỉ 26,7%, trong khi con số này ở Trung Quốc, Thái Lan, Philippines là hơn 50%. Thống kê của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách năm 2017 cho thấy có hơn 60% thực tập sinh sau khi về Việt Nam đã làm công việc không liên quan khi ở Nhật. Trong khi đó, những lao động đã có thời gian làm việc ở nước ngoài rất được các doanh nghiệp trong nước săn đón do có ngoại ngữ, kỹ năng nghề và tác phong làm việc tốt. Theo Trung tâm Lao động nước ngoài, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, qua 90 hội chợ và phiên giao dịch việc làm toàn quốc các năm qua, khoảng 2.000 doanh nghiệp đã tuyển dụng hơn 17.000 lượt lao động có tay nghề về nước từ Nhật Bản, Hàn Quốc. Song do không thể trả được như mặt bằng lương các nước, doanh nghiệp thường khó giữ chân những lao động này. Chị Ngọc Lan, phụ trách tuyển dụng cho một doanh nghiệp có vốn đầu tư Nhật Bản tại Sóc Sơn, Hà Nội cho biết. Bên công ty thì vẫn có những cái cơ chế chính sách tuyển những người này vào làm. Cứ ứng cái là tuyển thôi, không cần phải thử thách nhiều nhưng mà khó tìm lắm. Hồi giữa năm nay thì công ty cũng tuyển được 5 người vào làm rồi đấy, nhưng mà sau 1 tháng thì là họ cũng nghỉ hết. Công việc ở đây thì cũng khá là vất vả ấy. Có cả người đi Nhật này, đi Hàn về vào làm thì hầu như là đều ở những cái vị trí quản lý sản xuất của các chuyền trong nhà máy. Lương thì cũng tất nhiên là tốt hơn so với những cái người khác, những kiểu công nhân bình thường ấy. Nhưng mà nếu so với lương khi họ đi làm ở bên Nhật hay là bên Hàn thì không bao giờ bằng được. Kiểu có nâng mấy thì cũng không thể bằng được ấy. Chủ yếu doanh nghiệp họ thích những cái người mà đi lao động từ bên Nhật, bên Hàn về, vì là những người đấy nó có những cái thái độ văn hóa nó phù hợp ấy. Tại vì những người đi xuất khẩu lao động về thì lúc nào cũng rất là khác. Họ làm việc thì chỉn chu hơn này, đúng giờ hơn và còn biết tiếng nữa. Thì ở vị trí lao động phổ thông nhưng mà vẫn có thể giao tiếp được với chủ người nước ngoài, thì những cái người như thế thì thường là doanh nghiệp người ta rất là quý. Nhưng mà dù sao thì họ cũng là lao động phổ thông nên là cũng không thể nào mà trả lương cao hẳn lên được ấy. So sánh mức lương khi làm ở Việt Nam và khi đi xuất khẩu lao động là tâm lý chung của mọi người. Sơn nói với công nhân đây là yếu tố tiên quyết. Bây giờ một mức lương của một người quản lý là trung bình là 15 triệu đi. Các bạn ở bên Nhật về rồi bắt đầu đi làm, 15 triệu chia ra là đâu đó mỗi ngày là được 500.000 hả? Chia cho 30 ngày, không làm thứ bảy chủ nhật thì là được 750 đi. Với 750 đấy chia theo tỷ giá thì đâu đó khoảng tầm là 4 tiếng làm ở bên Nhật. Tức là các bạn làm bên Nhật chỉ cần làm 4 tiếng thôi. Các bạn làm lương thấp thấp làm 4 tiếng thôi, nửa ngày thôi là bằng một ngày làm ở Việt Nam rồi. Còn nếu như mà các bạn làm 3K, tức là tăng ca thêm lên đến tận 12 tiếng một ngày ấy, là bạn làm một ngày ở Nhật là bằng 3 ngày ở Việt Nam. Ở Việt Nam cà phê cà pháo làm linh tinh lang tang là một ngày là hết 2 xị đúng không? Thì 1 tiếng ở bên đây các bạn đã có thể kiếm được 2 xị rồi. Thì đi làm không thì đâu có thời gian để đi chơi đâu. Thì thành ra là nó là một môi trường phù hợp cho công việc hơn. Thì đối với những người lao động phổ thông thì họ cũng chỉ nghĩ được đến đấy thôi. Nguyên nhân thứ hai khiến cho doanh nghiệp trong nước khó tận dụng lao động xuất khẩu hồi hương do thiếu bài bản hơn trong quy trình, văn hóa và phương tiện lao động. Ví dụ như kiểu là ở nước Nhật chẳng hạn đúng không? Cùng một bộ phận đấy, số lượng nhân viên họ ít hơn so với ở Việt Nam. Ví dụ như ở Nhật chẳng hạn thì sẽ có đâu đó từ 20 đến 30% là nhân viên người nước ngoài. Công ty nào lớn đi chăng nữa thì cỡ 50% là người nước ngoài. Ý là họ tin tưởng người lao động của họ hơn để giao việc hơn. Thì bộ máy cũng như là trong cái dây chuyền đấy nó cần ít người hơn và lao động được tự do làm việc một cách tốt hơn. Maybe có thể họ không tin tưởng vào lao động Việt Nam quá là nhiều á. Thành ra là mỗi một bộ phận họ phải có rất chi là nhiều nhân công là một, các quy trình khắt khe là 2, rồi là cái bộ máy mà kiểm tra đi kiểm tra lại cũng rất chi là nhiều. Kiểu như là ok, vào nước của họ làm trong một nhà máy của họ chẳng hạn, ok tôi giao việc cho bạn thử việc trong vòng 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần để dạy việc xong rồi tôi double check lại, cảm thấy ok tôi có thể giao sẵn cái công việc đấy cho bạn xuyên suốt. Còn ví dụ như ở Việt Nam chẳng hạn, khi nhận một công nhân vào làm, anh là quản lý chẳng hạn đi, anh sẽ luôn luôn phải kiểm tra lại người đấy liên tục trong quá trình họ làm việc ở tại công ty, dù là 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng, 4 tháng, 5 tháng, nhiều tháng. Đây cũng là điều mà Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Đức Lộc, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Đời sống xã hội Social Life đúc rút. Cái yếu tố về văn hóa, ít nhiều cũng học một chút về cái văn hóa của việc làm Nhật Bản. Tuy nhiên là cũng rất là phụ thuộc rất là nhiều vào cái bối cảnh văn hóa doanh nghiệp nữa. Như là chúng ta nhìn tưởng rằng là nó không có bối cảnh văn
hóa xã hội quốc gia, nhưng mà thật ra ở phía ở các cái doanh nghiệp khác nhau ấy, thì nó cũng sẽ có những cái yếu tố về văn hóa, và có các cái nghiên cứu trước đây thì trong một cái số trường hợp người ta nghiên cứu là những người đi xuất khẩu lao động khi về lại Việt Nam ấy, thì người ta bị thách thức về một cái cú sốc về văn hóa ngược ấy. Nghĩa là sau một cái thời gian họ quen với cái văn hóa làm việc, quen với cái môi trường bên kia, thì khi họ trở về Việt Nam ấy, thì những cái ký ức thì thường là những cái chờ đợi, các cái mô hình, các cái chuẩn mực việc làm cũng như là các cái điều kiện tiện nghi sống thường người ta sẽ mang theo và người ta đặt các kỳ vọng. Và đến khi về Việt Nam thì đôi khi các cái kỳ vọng đó nó không khớp. Cái khía cạnh thứ ba là người ta chưa tận dụng được những cái kỹ năng, các cái chuyên môn giữa cái công việc người ta đi xuất khẩu lao động với cái công việc mà người ta tuyển dụng, rồi người ta cũng chưa thấy được cái triển vọng nghề nghiệp á. Tại vì khi mà doanh nghiệp Nhật hay doanh nghiệp Hàn Quốc khi họ sang thì họ lại phải thích ứng với cái môi trường văn hóa bản địa Việt Nam nữa, và trong cái quá trình họ xây dựng các cái đội ngũ nhân sự ấy, thì nó có ít nhiều nó có những cái va chạm về văn hóa quản lý doanh nghiệp nó cũng sẽ khác doanh nghiệp của nơi bản xứ của họ, nên là như thế là nhiều khi nó cũng có một cái độ vân nhất định. Theo ông Lộc, rất khó để giải quyết sự chênh lệch kỳ vọng về mức lương và cú sốc văn hóa. Các doanh nghiệp và người lao động cần có sự cân đối để nhu cầu này ngày càng khớp nhau. Ví dụ như là một số cái doanh nghiệp người ta cũng có những cái thực hành là người ta bảo mật cái lương nhân viên mỗi người chỉ biết để tránh cái trường hợp tạo ra cái so bì giữa cái vị trí việc làm này với vị trí việc làm khác. Như thế thì nó cũng ít nhiều nó cũng ràng với nhau. Rồi sau đó thì người ta sẽ có một cái kỳ đánh giá và hiệu quả thưởng theo cái định mức mà theo tỷ lệ phần trăm nào đó. Rồi ngoài ra thì người ta cũng tăng cường một số phúc lợi, ví dụ như là cái bảo hiểm y tế cho các cái thành viên gia đình của người lao động, để người ta thu hút cái người lao động mà có tay nghề mà phù hợp với lại cái định hướng phát triển của doanh nghiệp. Người lao động cũng phải hiểu một thực tế là có một cái khoảng cách nhất định giữa các cái nước mà người lao động tới xuất khẩu lao động với cái trường làm việc ở Việt Nam. Tuy nhiên một số cái cách tiếp cận khá khôn ngoan của một số người lao động mình quan sát thấy thì thường người ta chấp nhận cái thỏa thuận trong cái năm đầu tiên cái mức vừa phải, để thông qua đó người ta thể hiện cái năng lực của mình. Giai đoạn đó thì người ta cũng sẽ có những cái thỏa thuận lương làm ít nhất là cái người lao động cũng cần một cái gọi là cái mức khởi đầu lại đó. Như vậy thì nó hài hòa. 4 năm lăn lộn tìm việc sau khi trở về, Lê Văn Khiêm nhận ra nếu xác định ở lại, những lao động khi trở về cần trau dồi thêm kỹ năng và hạ thấp mong muốn để tránh sa đà vào chính bẫy kỳ vọng của bản thân. Mấy bạn mà vừa đi xuất lao động mà thời gian rảnh mà tự học được á, thì ráng kiếm được cái bằng N2 tiếng Nhật để mà về Việt Nam thì có thể xin việc công việc dễ dàng. N3 thì chả còn giá trị gì nữa. Đi 3 năm xong mà ở Việt Nam 4-5 năm thì nó cũng có tuổi rồi, đi xin việc đâu ai nhận đâu. Với lại bạn bè cùng trang lứa thì nó lên vị trí chức cao hết rồi, cho nên mình thì vẫn còn loay hoay, cho nên cảm thấy còn thua cái thời mà ngày xưa chưa đi nữa. N2 mà phải biết nói được nha, nói được, hiểu được thì người ta tuyển, chứ N2 thì nhiều khi thi đánh lụi thì nó hên đánh lụi, nhưng mà nó không ấp úng, nó nói nó cứ ấp úng nó không nói được thì người ta cũng không tuyển đâu.